Hoảng loạn, Trung Quốc vừa chặn xuất khẩu nguyên liệu mà Mỹ không tự sản xuất nổi. Từ tháng 4, Trung Quốc chặn xuất khẩu Thorium, kim loại đất hiếm dùng để làm động cơ phản lực, chip bán dẫn và tua bin điện. Nghĩ nó nhỏ à? Không có Thorium là máy bay không bay, nhà máy điện không chạy, chip cũng khó mà làm. Giá Thorium bên châu Âu tăng tận 4.400%, trong khi kho ngoài Trung Quốc tụt từ 200 tấn xuống còn 5 tấn. Mỹ thậm chí phải hối hả xây nhà máy tái chế để tự sản xuất 200 đến 400 tấn một năm cho kịp. Hàng loạt ông lớn hàng không, bán dẫn đang đứng ngồi không yên khi chuỗi cung ứng có thể gãy bất kỳ lúc nào. Một nguyên tố đang kéo cả thế giới vào cuộc săn khoáng sản khốc liệt nhất từ trước đến nay luôn rồi.